Nhắc đến chiếc phích nước mà nhiều nơi ở miền Nam gọi là bình thủy, nhiều người lớn tuổi sẽ thấy cả một bầu trời kỷ niệm ùa về. Ngày nay bạn muốn có nước nóng rất là đơn giản, chỉ cần vài bước vào bếp, lấy chiếc ấm siêu tốc, đổ nước vào, cắm điện và bấm nút, chỉ vài phút sau thì nước sôi sùng sục. Thậm chí nhiều nhà có cây nước nóng lạnh cắm điện suốt 24/7, nước nóng luôn ở trạng thái sẵn sàng, chỉ cần một cái gạt tay là có. Nhưng ngày xưa, vì sao phích nước từng là báu vật của mỗi gia đình? Để hiểu vì sao phích nước lại quý, chúng ta cần phải hiểu việc đun nước ngày xưa vất vả như thế nào. Ngày đó không có bếp từ, không có bếp hồng ngoại, không có ấm điện siêu tốc, điện đóm thì chập chờn, lúc có lúc không, mất điện luân phiên là chuyện bình thường. Đa số các gia đình đun bằng bếp củi, bếp chấu, bếp mùn cưa hoặc phổ biến nhất là bếp than tổ ong. Hãy hình dung một buổi sáng mùa đông rửu rỉ, mưa phùn, trời lạnh buốt xương. Bạn muốn đun một ấm nước, bạn phải lụi hụi dậy từ lúc 5 giờ sáng, lấy bao cũ, lấy răm bào nhóm lửa, lấy quạt để cho than đỏ lên, khói mù mịt, khói cay xè chảy cả nước mắt, phải canh lửa, phải cho thêm củi, phải mất nhiều chục phút đồng hồ. Ấm nước nhôm lúc này mới bắt đầu réo vang và sôi. Đun được ấm nước vô cùng cực nhọc và tốn kém chất đốt. Than củi thời đó cũng phải mua, cũng phải chắt bóp chứ không phải nhà nào cũng sẵn. Không ai có thể rảnh rỗi và dư dả củi lửa để đun nước 5-10 lần mỗi ngày. Vậy đun xong rồi thì sao? Nước để ngoài trời sẽ lạnh nguội ngắt chỉ sau nửa tiếng. Đó là lúc chiếc phích nước xuất hiện như một phép màu. Toàn bộ chỗ nước sôi quý giá vất vả đun được buổi sáng sẽ được rót cẩn thận vào chiếc phích. Chiếc phích sẽ khóa chặt nhiệt độ lại. Nó giữ cho nước nóng hổi từ sáng cho đến tận đêm khuya. Nhờ có chiếc phích, gia đình tiết kiệm được biết bao nhiêu là mồ hôi, nước mắt và cả tiền bạc để mua củi nữa. Lý do tiếp theo, chiếc phích nước từng là báu vật của mỗi gia đình, nó nằm ở văn hóa của người Việt Nam. Người Việt Nam có một nét văn hóa vô cùng đẹp, đó là sự hiếu khách. Dù nhà có nghèo đến mấy, khách đến chơi nhà cũng phải có cốc nước để mà mời. Khách quý thì phải pha một ấm trà. Để pha được trà ngon, nước bắt buộc phải sôi. Nước nguội thì trà sẽ không phai, uống có mùi ngái. Nhưng khách đến thường là khách đột xuất, lấy đâu ra điện thoại liên lạc như bây giờ để mà báo trước. Đâu thể bắt khách ngồi cả tiếng đồng hồ để chủ nhà lụi hụi đi nhóm bếp và đun nước. Làm thế thì thật là thất lễ. Vì vậy chiếc phích nước đặt hiên ngang trên bàn uống nước ở phòng khách chính là sự thể hiện màn chu đáo của chủ nhà. Chỉ cần bước vào cửa, chủ nhà tay bắt bàn mừng, tay kia nhẹ nhàng rút cái bấc ở cái phích ra, hơi khói mới bốc lên nghi ngút, dòng nước sôi dội vào ấm trà. Hương trà lan tỏa, câu chuyện giữa chủ và khách nhờ cái chén trà mà thêm phần rôm rả ấm áp tình người. Chiếc phích nước không chỉ giữ nhiệt, nó giữ cả thể diện, giữ cả phép lịch sử tối thiểu và lòng hiếu khách của cả một gia đình. Phích nước phải nói ở miền Bắc thì nó rất là quan trọng. Nếu bạn đã từng sống ở miền Bắc thời xưa, sẽ không bao giờ quên những đêm mùa đông nhiệt độ xuống dưới cả 10 độ C. Gió mùa đông bắc luồn qua những khe cửa gỗ lỏng lẻo, cả nhà co ro trong chiếc chăn chiên mỏng tang. Trong những đêm giá buốt ấy, chiếc phích nước thực sự là một vị cứu tinh. Với người già, nửa đêm mà ho cổ họng khô rát, có sẵn phích nước ở góc giường, rót một cốc nước ấm vào uống, cơn ho dịu lại, người ấm lên mới có thể ngủ tiếp. Với trẻ con đêm hay đói, khóc ré lên đòi ăn. Không có phích nước, mẹ phải chui ra khỏi chăn gấm, lò dò ra bếp tối om để nhóm lửa, phá sữa. Trẻ con khóc khản cổ mới có nước sôi. Có chiếc phích, người mẹ chỉ mất có vài chục giây để pha xong bát bột hoặc bình sữa, con ăn no lại ngủ say ngay. Với người ốm, lúc cảm mạo sốt rét, không thể đụng vào nước lạnh. Nước phích dùng để pha nước ấm lau người, pha thuốc cảm hoặc làm một bát nước xông hơi giải cảm. Nhờ phích nước, mùa đông bớt khắc nghiệt hơn, nó mang lại cảm giác an tâm vô cùng. Trước khi đi ngủ, việc đầu tiên của người mẹ, người bà là đi sờ xem chiếc phích còn đầy nước nóng hay không. Nếu phích vơi, kiểu gì cũng phải đun một ấm đổ vào cho đầy rồi mới yên tâm lên giường. Ngày nay, bạn muốn mua cái gì? Chỉ cần ra siêu thị là xong. Thậm chí chẳng cần ra siêu thị, ngồi nhà mua hàng online là xong. Nhưng thời bao cấp thì khác. Tiền không phải là tất cả. Có tiền cũng không mua được hàng nếu như không có tem phiếu. Mọi thứ đều được nhà nước phân phối theo định mức, từ cân thịt, lạng đường, mét vải cho đến cái son, cái chảo, và phích nước được liệt kê vào danh sách hàng hóa xa xỉ hay là đồ dùng cao cấp. Để mua được một chiếc phích nước dạng đông, người ta phải có một tờ phiếu đặc biệt, thường thì phải cán bộ, công nhân viên chức nhà nước hoặc những người có tiêu chuẩn cao mới được phân phối. Khi có phiếu rồi, còn phải ra cửa hàng bách hóa Mậu Dịch từ mờ sáng. Mọi người xếp hàng dài dằng dặc, chen lấn xô đẩy, hồi hộp đợi chờ đến lượt mình mà cô mậu dịch viên bảo hết hàng thì coi như công cốc, lại phải lủi thủi để mà đi về. Chính vì khó mua như vậy nên mua được một cái phích là chuyện đại hỷ của cả nhà. Ai mua phích về cũng phải bọc giấy báo cẩn thận,
ôm trước ngực như ôm một báu vật. Về đến nhà, chiếc phích được chùi rửa nâng niu rồi được đặt ở vị trí trang trọng nhất ở trên bàn, có khi còn may riêng một cái giỏ mây để đựng cho khỏi xước và bền cái phích. Vì độ quý hiếm của nó, chiếc phích trở thành biểu tượng của sự khá giả và của cuộc sống ấm no. Ngày xưa đám cưới không phong bì tiền triệu như bây giờ. Quà cưới thường là những vật dụng thiết thực để đôi vợ chồng trẻ ra ở riêng xây dựng tổ ấm được. Đó có thể là chiếc chậu thau nhôm, bộ ấm chén sứ, chiếc chăn con công hay là chiếc mâm nhôm. Nhưng món quà được mong đợi nhất, sang trọng nhất và hãnh diện nhất chính là một chiếc phích nước mới toanh. Thường thì những người bạn rất thân hoặc họ hàng ruột thịt mới chung tiền lại để tặng cô dâu chú rể một chiếc phích. Chiếc phích vỏ thiếc mạ bóng lộn, bên ngoài in hình 2 bông hoa màu đỏ rực rỡ, in chữ hỉ nổi bật. Chú rể nhận được món quà cưới là chiếc phích thì mặt mày rạng rỡ, tự hào đem khoe khắp xóm khắp nhà. Không biết các bạn hồi còn bé thì có hay nhận được nhiệm vụ là rót nước vào phích và đã ai từng làm đổ hoặc từng làm vỡ phích hay chưa? Mình có rồi, mà ít nhất chắc là cũng 1-2 cái phích. Thì một trong những lý do khiến phích nước được cưng chiều như báu vật bởi vì nó rất là dễ vỡ. Nếu bạn để ý, cấu tạo của chiếc phích gồm 2 phần. Phần vỏ ngoài thường được làm bằng nhôm hoặc là nhựa cứng. Phần này thì bền rồi, nhưng mà trái tim của chiếc phích, thứ quyết định khả năng giữ nhiệt, lại là chiếc ruột phích nằm ở bên trong. Ruột phích được làm bằng 2 lớp thủy tinh rất mỏng, ở giữa được hút chân không để ngăn nhiệt độ truyền ra ngoài. Bề mặt thủy tinh còn được tráng một lớp bạc mỏng lấp lánh để phản xạ bức xạ nhiệt ngược trở lại. Chính vì làm bằng thủy tinh siêu mỏng nên nó cực kỳ giòn, chịu nóng rất giỏi nhưng chịu va đập thì cực kỳ kém. Chỉ cần bạn đặt mạnh tay vào chiếc phích xuống bàn cái cạch, hoặc lỡ tay làm đổ phích, hoặc đang mùa đông lạnh giá, ruột phích đang nguội ngắt mà bạn dội ụp một ấm nước sôi vào sùng sục. Lúc đó bạn sẽ nghe thấy một âm thanh khô khốc, xé lòng. Bụp. Sau tiếng bụp ấy là tiếng thủy tinh vỡ vụn loảng xoảng bên trong vỏ, nước tràn ra lênh láng, trái tim của chủ nhà cũng như vỡ vụn theo. Cái cảm giác làm vỡ ruột phích ngày xưa thực sự là xót xa, hoảng hốt và tiếc đứt ruột, không kém gì việc bạn lỡ tay làm rơi chiếc iPhone đời mới nhất bây giờ. Thậm chí còn buồn hơn, sợ hơn vì ruột phích hồi đó không phải lúc nào cũng có sẵn để mà thay. Mỗi lần vỡ ruột thì nhiều nhà lại lo lắng. Bố mẹ thường mắng con cái té tát nếu đám trẻ con đùa nghịch làm đổ phích. Để thay ruột lại phải đợi người bán hàng đi qua hoặc là đợi nhiều ngày mới có thể có ruột phích mới. Chính vì sự mong manh dễ vỡ ấy, người ta lại càng phải nâng niu chiếc phích hơn. Nhà nào cũng để phích ở góc cao, tránh xa tầm tay trẻ con. Hoặc là phải có một cái giá để phích riêng, thường là giá bằng gỗ tròn tròn, xong là khoét cái lỗ để phích vào trong đó. Rót nước cũng phải rót bằng 2 tay, một tay nâng đáy, một tay cầm quai, rót từ từ nhẹ nhẹ. Thao tác cầm chiếc nút bấc vào miệng phích cũng phải làm rất nhẹ nhàng, không được ấn mạnh tay. Nhưng nhắc lại để biết về chuyện ngày xưa, không có gì chống lại được sự thay đổi của thời gian và bánh xe công nghệ. Khi đất nước mở cửa kinh tế, cuộc sống khấm khá lên, điện lưới quốc gia không còn chập chờn như trước. Những chiếc ấm siêu tốc bằng inox sáng choang bắt đầu tràn ngập thị trường với giá rẻ. Đun 1 lít nước chỉ mất có 2 phút, sự chờ đợi mỏi mòn bên bếp than tổ ong chính thức chấm dứt. Kéo theo đó, vai trò lịch sử của phích nước truyền thống cũng dần mờ nhạt đi. Có lẽ bây giờ thì người trẻ cũng ít dùng phích, chỉ những người già rất là cẩn thận thì hầu như nhà nào có người già vẫn có phích ở trong nhà. Khi nước nóng có thể được tạo ra ngay lập tức một cách dễ dàng, người ta không cần một nơi để tích trữ nước nóng cả ngày nữa. Việc phải nâng niu, giữ gìn một chiếc ruột thủy tinh dễ vỡ trở nên phiền phức. Hay bây giờ đi các bệnh viện cũng vậy. Ngày xưa các bệnh viện chưa có nước nóng thì vẫn phải mua phích và mang nước nóng rồi. Nhưng bây giờ các bệnh viện đều có nước nóng hết, đều có cây nước nóng hết. Như vậy là có thể thấy, chiếc phích nước không có lỗi. Nó chỉ đơn giản là đã hoàn thành xuất sắc sứ mệnh lịch sử của mình trong một thời kỳ mà con người cần nó nhất. Bây giờ, nhà bạn không còn dùng phích nước nữa. Nhưng nếu bạn về quê, vào thăm những ngôi nhà ngói đỏ của các ông bà lớn tuổi, có thể bạn vẫn sẽ nhìn thấy chiếc phích nước dạng đông đặt góc kỷ niệm bên cạnh bộ ấm tích pha chè tươi. Nó đứng ở đó, im lìm, không còn là báu vật đắt nhất ở trong nhà, nhưng nó là một mảnh ghép của ký ức. Nó gợi nhớ về một thời ông bà cha mẹ chúng ta đã sống chậm lại, chắt chiu từng giọt nước nóng, trân trọng từng vốc than đỏ lửa và trao cho nhau những ly trà ấm áp giữa những ngày mùa đông lạnh lẽo nhất của cuộc đời. Cảm ơn vì quan tâm theo dõi video này. Hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.